nó xảy ra khi nào và tại sao nó lại như vậy, và cái giải pháp khắc phục nó là như thế nào. Xin chào các bạn nhé. Thì hôm nay video của chúng ta sẽ bắt đầu bằng một cốc nước. Đấy thì cốc nước này chắc các bạn cũng thắc mắc là tại sao lại mình lại để cốc nước ở đây để làm cái video này chia sẻ với các bạn. Thì đây là một cái cốc nước mà mình vừa mang ở trong cái tủ lạnh ra. Mình cho vào đấy mấy phút và mình mang ra. Thì các bạn nhìn thấy cái hiện tượng của nó. Thì đây là nước mát nhé, nước ngăn mát các bạn nhé. Đấy, khi mình vừa bỏ ra ngoài thì nó sẽ bám. Đấy, các bạn nhìn rõ này. Nó sẽ bám các cái nước ở bên ngoài như này, ở thành cốc như này. Bên ngoài bên trong, bám cả bên ngoài bên trong các bạn nhé. Đây lau đây, ướt đây. Đấy các bạn thấy đây, ướt tay nhá. Thì bên ngoài nó có nước nhá. Thì đây có phải là nước ngấm ra không? Không phải các bạn nhé. Thì vì cái cốc nước nó như vậy nên hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái hiện tượng mà có lẽ là các bạn cũng đã gặp. Nếu như các bạn làm về kỹ thuật thì cũng có thể các bạn đã gặp, nhưng cũng có bạn thì chưa gặp. Thì khi mà gặp thì các bạn có thể giải thích được cái hiện tượng nó như vậy, và chúng ta có được cái giải pháp để phòng tránh cái vấn đề đó. Thì vấn đề hôm nay mình chia sẻ đó là các cái hiện tượng như này các bạn. Thì hiện tượng của nó là thứ nhất là các cái thanh cái này ở trong tủ điện. Đấy, nó bị thanh cái nhá, thanh cái trong tủ điện nó bị ẩm và nó có thể bị phóng điện nhẹ, tức là có thể phóng điện nhẹ hoặc là mốc xanh lên và đổi màu. Đấy là các cái thanh cái trong tủ điện nha. Hay là các cái UPS. Đấy, nó có các cái cuộn dây và các cái đầu cực ở trên các quy, rồi các cái cuộn dây nó hay bị ẩm. Rồi các cái đầu cáp trung thế các bạn nhé, đầu cáp trung thế này có thể nó có cái hiện tượng là bò điện áp, tức là phóng điện nhẹ đấy, tức là nó chưa đến mức phóng điện nhưng mà nó bò điện áp, bò tạo ra các cái tiếng kêu, rồi hỏng các cái đầu bọt của thanh này. Thế thì cái hiện tượng đó nó xảy ra khi nào và tại sao nó lại như vậy, và cái giải pháp khắc phục nó là như thế nào. Thì đầu tiên các bạn thấy là ở ngoài trời nhá, thì nó không nhiều khi xảy ra cái hiện tượng như này. Nó có hiện tượng nhưng ít. Nhưng mà khi ở trong nhà các bạn nhé, các cái tủ điện chúng ta đặt ở trong các cái phòng trong nhà, và các cái phòng này có sử dụng điều hòa đó, thì cái nhiệt độ bình thường chúng ta đặt ở trong các cái phòng này, thì ví dụ như là đặt 23 độ đúng không? 23 độ. Thế thì trong các cái phòng này lại đặt các cái tủ điện, và các cái tủ điện này nó có các cái thanh cái đồng ở trong, và nó có các cái đầu bọt ví dụ như là trung thế. Thì bình thường cái điều hòa nó cấp được cái nhiệt độ 23 độ này, luôn luôn duy trì ổn định ở cái nhiệt độ này. Đấy. Và lúc này thì cái tủ nó không sao cả. Tuy nhiên thì khi mà cái điều hòa nó hỏng, chẳng may là nó hỏng các bạn nhé, nó hỏng cái điều hòa cấp gió vào, hỏng. Đấy, thì cái nhiệt độ trong phòng nó lên rất nhanh. Mà đặc biệt là các cái phòng kỹ thuật thì cái hệ thống thông gió của nó lại tương đối là lớn, cái lưu lượng lớn. Đấy, thế thì khi mà cái điều hòa nó hỏng thì cái gió nó cấp vào và gió nó lấy ra là rất nhanh. Và khi nhiệt độ ngoài trời cao, đúng không ạ? Nhiệt độ ngoài trời là mình ví dụ là 40 độ, đúng không ạ? Thì cái quạt này nó cấp vào đây, và cái quạt này nó cấp cái gió 40 độ vào đây, và cái thằng điều hòa nó sẽ làm lạnh ở cái mức 23 độ. Nhưng khi nó hỏng điều hòa, cái gió này vẫn được cấp vào và cái nhiệt độ ở trong phòng nó lên rất nhanh.
các bạn nhé. Nhiệt độ ở trong phòng này lên rất nhanh, tức là nó tăng lên, nhiệt độ tăng rất nhanh. Thế thì nó tăng nhanh như vậy mà cái thanh cái này nó đã được nhiễm cái nhiệt lạnh lâu ngày rồi, nó sẽ tăng chậm hơn. Tức là cái không khí này có thể nó lên tới 40 rồi, nhưng cái thanh cái này nó vẫn giữ ở mức là 25 chẳng hạn. Thì nó tạo ra cái sự chênh lệch nhiệt độ. Thì nó giống như cái này đang lạnh đúng không ạ? Và cái nhiệt độ này đang nóng. Thì nó giống như hiện tượng mà các bạn mang một cái cốc nước từ trong cái tủ lạnh mà mang ra ngoài như thế này. Tất nhiên là với cái nước càng lạnh thì nó bám ở đây càng nhiều, và cái nhiệt độ chênh lệch càng lớn thì nó bám càng nhiều, và nó sẽ bám ở bên ngoài. Thì nó gây nên cái hiện tượng là ẩm. Nếu chỉ ẩm mỗi một cái điểm này, mỗi một cái thanh cái thì nó sẽ không dẫn đến là nguy hiểm. Nhưng những cái thanh cầu nối của nó, những cái điểm mà nối giữa các cái cầu thanh cái ấy, nó bằng những cái vật liệu mà nó cũng bị nhiễm nhiệt. Tức là nó bằng sứ chẳng hạn, nó cũng bị nhiễm nhiệt các bạn nhé. Sứ hoặc là bằng các cái thanh mà nói chung là dây điện, các cái dây điện nó có đồng thì nó cũng bị hiện tượng nhiễm nhiệt sâu như này vào trong. Và khi nhiệt độ tăng lên thì nó cũng bị bám như vậy. Thì nó tạo ra một cái lớp ẩm trong tất cả những cái thiết bị ở trong này. Ngay cả cái vỏ tủ điện các bạn nhé, nó cũng bị ẩm như vậy. Đó, thì nó làm giảm cái điện trở cách điện. Đấy, làm giảm, bởi vì nguyên tắc là khi càng ẩm bám càng dày thì cái khả năng phóng điện ở đây là lớn này các bạn nhé. Đấy, thì nó hay xảy ra nhất là khi mà cái nhiệt độ ngoài trời nó đang ở cái mùa thu chẳng hạn. Đấy, mùa đông nó chuyển sang mùa hè, mùa hạ. Đấy, hoặc là xuân hạ thu đông đúng không ạ? Thì mùa xuân. Đấy, nhiệt độ nó đang mát thì toàn bộ những cái thiết bị đó nó đang mát. Và khi mà nhiệt độ ngoài trời nó tăng nhanh quá thì nó sẽ xảy ra hiện tượng này. Thì đấy là một cái hiện tượng mà rất phổ biến, mà đôi khi chúng ta lại không giải thích được, thì là không có cái giải pháp triệt để cho vấn đề này, và nó sẽ bị lặp đi lặp lại. Mà ta cứ xử lý cái phần đuôi, tức là xử lý cái phần gọi là nó bị chạm như này đúng không ạ, thì xử lý phần này, ví dụ làm khô rồi những thứ, mà quên mất cái nguyên nhân sâu xa bên trong của nó như thế này. Thì nó hay bị nhất là đối với cái điều hòa mà nhỏ, công suất không đủ, hoặc là cái gọi là không khí tiếp xúc ngoài trời nó quá lớn ý, thì nó hay bị cái hiện tượng như này. Vậy thì giải pháp ở đây là gì? Thì có rất nhiều cái đơn vị người ta sử dụng điều hòa đó, trong một cái phòng như này. Đối với các cái thiết bị như là UPS thì người ta sẽ tách ra làm hai cái điều hòa hai bên. Để làm gì? Để khi lỗi một con này vẫn chạy được, thì cái nhiệt độ ở đây nó sẽ lên từ từ. Đấy, nó sẽ lên từ từ nó lên. Đó. Thế còn nếu như mà các bạn dùng một con đúng không? Thì nó chết một cái là nó lên ngay. Nhất là trong cái mùa bắt đầu nóng. Đấy, thì người ta hay tách ra làm đôi để sử dụng các cái phòng quan trọng, như là các cái server, rồi các cái tủ mà có nhiều dây đồng. Đấy, có nhiều các cái thiết bị nhiễm nhiệt. Đấy, nhìn chung. Và cái thứ hai nữa là đối với các cái điểm mà có khả năng tiếp xúc cao thì người ta hay sử dụng các cái vật liệu là không nhiễm nhiệt, như là gỗ, rồi phít, rồi các cái vật liệu mà nó tránh được cái nhiễm nhiệt ấy. Đấy, thì nó sẽ tránh cái hiện tượng này. Và đặc biệt này, các cái cáp trung thế là phải để ở trong một cái phòng có cái nhiệt độ là tương đối ổn định thì nó sẽ hoạt động ổn định hơn. Còn nếu như để ngoài trời ấy thì cái không gian tiếp xúc với bên ngoài nó sẽ phải giảm xuống, để khi mà nó lên thì nó sẽ tác động bên ngoài trước, và bên trong này nó lên dần, nó không lên đột ngột. Vì nếu lên từ từ lên dần thì nó sẽ không xảy ra hiện tượng đấy. Và đặc biệt là một số những cái ngày như là ban đêm thì rất là lạnh, đúng không ạ? Ban ngày rất là nóng thì nó cũng bị hiện tượng như này, nó lên nhiệt độ. Và
nhất là khi mà trời độ ẩm cao thì nó sẽ xảy ra hiện tượng này nhiều hơn, tức là nó sẽ bám nhiều hơn ở bên ngoài các cái thanh cái này. Và khi mà cái độ ẩm nó cao như vậy thì trong các cái phòng này cũng nên có cái giải pháp là đặt các cái máy hút ẩm nếu như không có điều hòa. Đó, các cái máy biến áp cũng vậy, các cái phòng máy biến áp cũng vậy. Và một cái giải pháp nữa cũng có thể giảm được cái nguyên nhân, đó chính là các cái thiết bị đặt trong nhà, đúng không ạ? Trong phòng thì thứ nhất là cái phòng đấy phải tương đối cách nhiệt rồi. Cái thứ hai là cái nhiệt độ đặt này. Nếu như các cái thiết bị không yêu cầu quá cao về nhiệt độ, tức là cái nhiệt độ làm việc của nó có thể ở mức cao cho phép, ví dụ như từ 20 đến 40 chẳng hạn, thì chúng ta chọn cái nhiệt độ trung bình nó cao lên một chút. Chỉ ví dụ như các bạn đặt là khoảng 27 độ chẳng hạn. Một số cái máy nó làm việc ở 27 độ là bình thường, thì chúng ta để 27 độ. Thì để làm gì? Để khi mà nó có sự cố ấy, thì cái độ chênh lệch giữa cái phòng này với cái bên ngoài nó không quá cao, thì nó sẽ không xảy ra cái hiện tượng là động ẩm như thế này các bạn nha. Thì đó là cái một số những cái phân tích về cái nguyên nhân của các cái hiện tượng là phóng điện, rồi ẩm thanh cái, mốc các cái tủ điện, vỏ tủ điện mốc, hay là khi mà bị ẩm đấy, thì đấy là do cái nguyên nhân là như vậy. Đấy thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video.